Vô làm gì vô. Vô. Mày bị thế à? Gì? Đi vay cho ông ấy. Không phải. Chưa ra nè, giờ ra cái gì? Chưa ra thằng chó. Mày dễ đi qua đấy. Cái này lên lớp 6 à? Có được tiếng Anh không? Không được đấy nghe. Phải bon đi bon nhiều. Quan nó lên chưa? Bon